Tôi buôn đây buôn mày à mau đậu mau nhìn đấy thử đạn đài trời nó nóng sao bố đá trâu mà nó thử đạn đài thế còn ai thật mới đi em đạn nó đạn là năng lo có đấy cái chân trời tao chối nó lên rồi mình thấy chút thì giờ tao đã nghìn trăm tụi bay phụ không có trăm hết chả trong thùng rồi mình chạy trong thùng rồi phải được phải nó ô mẹ lại bắt nó ở đây rồi nè nè giờ mà bây giờ cho mà nó trâu cái đám tụ ấy mau lấp mau tụi con buôn đây buôn khỏe mà số mỗi trong xin ba ăn được ăn có ba cha cương nào phải đổ cả ba gì nhé tao tao mới tập sở rồi chim tô tam nó phải áp lưu kìa nằm chim tô giờ tao là con tay gió rồi mà lần này có đỡ đâu không tập lao nó cây tam rồi đã làm ai thấy kết rồi giờ em ôm về mà con trái chưa